Перед новуем ще вас на наше арене. Сейчас начинается приготовление. Первое это выступление собак Газдалов. Пожалуйста, аплодисменты. Cô dâu Visa và chủ đề Milo chúng ta đang tiến ra sân khấu chào quý vị khán giả. Và số lần cuối đặc biệt của ngày hôm nay không chỉ có những bữa tiệc sang trọng mà còn có sự góp vui đến từ những người bạn vô cùng thân thiết của dâu Visa và chủ đề Milo. Và ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng chào đón một bạn hiện rất đáng yêu chúng tôi quý vị. Và ngay bây giờ đây chúng tôi sẽ đến kể cho chúng ta xa đường của mình. Và trên sân khấu lúc này đây thì bạn của chúng ta đang thể hiện những động tác rất mạnh mẽ và rất biết pháp của mình ở những nghệ thuật rất chuyên nghiệp của mình. Một tràng bên đây dành tặng cho tiết mục của bạn nghệ đáng như này. Tiếp tục ngay sau đây chúng ta hãy cùng đến với những màn biểu diễn rất đáng yêu và rất tài năng của các bạn nghệ của mình. Và sau ngay bây giờ đây thì các bạn như chúng tôi sẽ đến kỹ năng của chúng ta đi vượt rất độc đáo của mình. Vâng, bên thưa thì các bạn như chúng ta sẽ di chuyển bằng 4 chân của mình. Nhưng ngay bây giờ đây trên sân khấu này thì hai bạn như chúng ta đang thể hiện kỹ năng đi vượt rất chuyên nghiệp của mình. Và chào bên đây dành tặng cho tiết mục của hai bạn trẻ của mình. Câu chuyện về đêm và những cái chúng ta đã được lắm sống của bạn. Và trên sân khấu lúc này đây thì hai bạn chúng ta sẽ tái hiện lại câu chuyện ấy. Nhưng điều đặc biệt của ngày hôm nay đó chính là hai bạn chúng ta đã biết yêu thiệt nhau để cùng nhau đi qua chiếc cầu này. Chúng ta hãy cùng đến với màn biểu diễn của bạn đêm này nữa này. Vâng, bạn với chúng tôi sẽ đến kỹ năng đó chính là đi lùn qua cổng. Và ngay sau khi hoàn thành bài thử thách đầu tiên thì bạn với chúng ta sẽ di chuyển thuận lợi trên những đỉnh động rất cao đẹp. Chúng ta hãy cùng thưởng thức như vậy. Và ngay bây giờ đây với trọng lượng cơ thể của mình thì không biết là bạn với chúng ta sẽ thuận lợi di chuyển trên những đỉnh động hay không. Chúng ta hãy cùng đón xem. Và như chúng ta đang rất tập trung thể hiện kỹ năng của mình. Và trên sân khấu lúc này đây đang chuẩn bị cho màn biểu diễn tiếp theo quý vị. Và nhìn vào chúng ta có thể đón ra một chút xíu đó chính là trò chơi bóng rổ. Và ngày hôm nay thì bạn của chúng tôi sẽ đến kỹ năng của mình. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Chúng tôi đã rất sẵn sàng với kỹ năng của mình. Chúng ta hãy cùng xem với quả bóng đầu tiên thì vận động viên chúng ta có thể cho vào rổ được thành công quý vị. Và vận động viên chúng ta hãy cùng cố lên nào. Và 1,
trẻ nhỏ cô dâu Lisa và Mimi sẽ đem đến chúng ta tiết mục đó chính là Đi vòng hải trình. Và Mimi chúng ta đang thể hiện rất chuyên nghiệp kỹ năng của mình. Một tràng pháo tay dành tặng cho bạn Mimi của mình. Đôi chân của mình để di chuyển chiếc ống lăng về phía trước, còn bạn Lisa thì lần theo sự chuyển động của chiếc ống lăng qua lại hết sức nhịp nhàng. Còn bạn Lisa chúng ta hãy tập trung vào đi thở. Giờ đây thì bảo Lisa chúng tôi sẽ đem đến kỹ năng để chúng ta nhảy qua các chướng ngại vật trên sân khấu quý vị. Vâng, còn như giờ đây thì bảo Lisa chúng ta đang thực hiện kỹ năng của mình. Vâng, với phần thử thách đầu tiên có thể là quá dễ dàng so với nghệ thuật của bạn Lisa. Chúng ta hãy cùng đến với phần thử thách thứ hai ngày hôm nay. Vâng, ba chướng ngại vật chúng tôi sẽ đặt ra tiếp lại trên sân khấu và bảo Lisa chúng ta thử nghệ thuật của mình. Cho tiếp tục bạn Lisa. Vâng, kính thưa quý du khách, vừa rồi chúng ta đã được thưởng thức các tiết mục vô cùng đáng yêu và rất thông minh của các chú chó và các chú dê. Và tiếp theo ngay sau đây sẽ là màn biểu diễn còn đặc sắc và hay hơn nữa, đó chính là màn biểu diễn tài năng của các chú khỉ. Và chắc chắn rằng các chú khỉ chúng tôi ngày hôm nay sẽ đem đến cho quý du khách chúng ta những màn trình diễn tuyệt vời nhất của mình. Và đó cũng chính là những món quà mà các chú khỉ chúng tôi muốn dành tặng cho quý du khách chúng ta khi đến tham quan tại khu du lịch Đảo Khỉ. Với những màn biểu diễn vô cùng độc đáo và vui nhộn như khỉ xay lúa giả gạo hay những sáng gai cao ngồi cưỡi lên lưng của các chú ngựa, hoặc những màn biểu diễn vô cùng nguy hiểm như đu lộn và đu bay. Và đặc biệt quý khách chúng ta được thưởng thức như khỉ đi xe đạp vượt địa hình hay khỉ đạp xích lô. Và ngay bây giờ đây thì sẽ không để cho quý khán giả chúng ta phải chờ lâu hơn nữa, chúng ta hãy cùng hướng mắt về sân khấu và dành tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón nghệ sĩ Quốc Trường với màn biểu diễn tài năng của các chú khỉ. Podania Shabuis Echeretnoya, número endo visible niya, abesan, Bonjulusta aplazistometa. Vô cùng đáng yêu, nào bạn kia hãy đi sau tất cả quý khán giả đi nào. Vâng, và để mở đầu chương trình biểu diễn ngày hôm nay, chúng ta cùng đến với tiết mục đế trụ vàng xoay. Và đến với màn biểu diễn này của bạn Hiệp thì chúng ta đang thể hiện kỹ năng trồng cây chuối rất chuyên nghiệp của mình. Và bên dưới thì bạn Hiệp ốc và chúng ta đang dùng đôi tay của mình để di chuyển chiếc vàng xoay 360 độ có sự phối hợp rất nhịp nhàng của mình. Chúng ta hôm nay dành tặng cho tiết mục của hai bạn sĩ đáng yêu này. Và ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng đến với một trò chơi dân gian rất quen thuộc của người Việt Nam, đó chính là trò chơi đánh đu. Và khi chúng ta đang thể hiện sự thích thú của mình vì chơi trò chơi đánh đu này, và ngay bây giờ đây thì để tăng thêm sự thú vị, nghệ sĩ Quốc Trường chúng tôi sẽ cùng cho một bạn kia nữa tham gia vào trò chơi. Và trên sân khấu lúc này đây không chỉ một mà là hai bạn mà chúng ta đang chơi trò chơi đánh đu rất vui nhộn quý vị.
một cặp đôi trai tài gái của chúng ta đang chơi trò chơi rất tình cảm. Còn ngay bây giờ đây, thì các bạn của chúng tôi sẽ hóa thân thành những bác nông dân. Vâng, và trong sân khấu ngày hôm nay thì hai bác nông dân chúng ta sẽ đem đến kỹ năng của mình với chúng ta giả gạo và giả trẻ đây. Vâng, mặc dù những công cụ này ngày nay không còn được sử dụng nữa, nhưng hai bác của chúng ta đã đang rất khéo léo tái hiện lại một nhỏ phong cảnh sinh học ngày xưa. Rất chuyên nghiệp của bạn kỹ này. Và bạn đưa tay của mình thì bạn của chúng ta đang phối hợp rất nhịp nhàng ở đây. Và trong ở đây là tặng sẵn một bộ bạn. Hai bạn của em đã phối hợp rất nhịp nhàng. Chúng ta hãy cùng chào đón một vận động viên rất xuất sắc của chúng tôi. Và ngay bây giờ đây thì anh chàng này sẽ kể ba bộ môn phối hợp đầy sáng ép với chúng ta hãy sáng ép cùng chọn bài đập 60 độ và chống đẩy. Và ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng thưởng thức kỹ năng đầu tiên của chúng ta hãy sáng ép của mình. Và chuyên đề nhạc của bài không cao vào thì vận động viên chúng tôi ngày hôm nay muốn gửi đến với chúng ta một thông điệp chính là muốn phải đẹp tập thể dục thể thao. Kỹ năng cùng chọn bài đập 60 độ của mình. Và ngay bây giờ đây họ chúng tôi đang thể hiện kỹ năng chúng ta chống đẩy của mình ở một bằng chống đẩy rất mạnh mẽ quan trọng. Tuy bề ngoài nhỏ hơn như thế này thôi, nhưng bên trong là một sức mạnh rất tuyệt vời. Và trong hôm nay dành tặng cho vận động viên đáng yêu này quý vị. Và ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng đến với một tổ hợp động tác cũng cùng cái phần đặc sắc của ngày hôm nay. Và bằng cái chúng ta sẽ đến kỹ năng của mình chúng ta trong đầu bất gạch, trong đầu để kiếm và trong đầu để giữ chiếc ghế. Biểu diễn của chúng ta đang thưởng thức đó chính là trong đầu và đường đại là rất nhiều tin là tuổi đề. Một màn biểu diễn rất tự tin của bạn Thủy. Và ngay bây giờ đây với hai thành viên xuất đầu của nghệ sĩ Quốc Dương thì bạn của chúng ta sẽ đến kỹ năng như thế nào đây ạ? Chúng ta hãy cùng đón xem. Một màn trong cây chuối và những thăng bằng trên hai thành viên xuất đầu. Hãy cùng xem thử thách mà nghệ sĩ Quốc Dương đã đưa ra cho bạn Thủy. Rất tốt thưa vị, một màn những thăng bằng rất tuyệt vời. Và ngay bây giờ đây với những chiếc ghế này thì bạn của chúng ta sẽ thể hiện như thế nào đây ạ? Rất nhanh nhạy, và với chúng ta để nhanh chóng thể hiện kỹ năng của mình. Và đến với màn biểu diễn ngày hôm nay thì nghệ sĩ Quốc Dương chúng tôi sẽ liên tục xoay chuyển từ từng thế ghế để bạn của chúng ta thể hiện bằng trong đầu của mình. Những chiếc ghế sẽ được trồng lên cao hơn và thử thách sẽ có thành hơn cho bạn Thủy. Và một màn biểu diễn rất tốt bạn Thủy. Và ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng hướng mắt về sân khấu để chào đón một sự xuất hiện vô cùng mạnh mẽ của lực sĩ ngày hôm nay. Xin giới thiệu với cả lực sĩ Phan Kinh Đều. Và ngày hôm nay thì lực sĩ này chúng ta sẽ khởi động một mức tạo cơ điểm là 100 kg quý vị. Không biết là anh chàng chúng ta sẽ phô diễn sức mạnh như thế nào đây ạ? Vận động viên chúng ta đang nâng mức tạo 100 kg rất nhẹ nhàng. Đây chỉ là màn khởi động thôi quý vị. Và ngay bây giờ đây chúng ta sẽ cùng đến với một kỹ năng cao hơn của bạn Thủy. Với màn thử thách tiếp theo thì chúng ta mỗi bên sẽ nâng thêm 200 kg nữa. Và tổng số lượng cho ngày hôm nay sẽ là 400 kg quý vị. Một thử thách không hề dễ dàng so với sức mạnh của lực sĩ chúng ta. Hãy cùng chờ xem. Và đồng chúng ta đang rất tập trung. Và ngay bây giờ hãy cùng cố lên nào. Và đồng viên chúng tôi đang nâng mức tạ 600 kg quý vị. Mình nói là với một thân hình cường tráng như thế này thì vận động viên chúng tôi đang thực hiện những cú nâng tạ rất chuyên nghiệp của mình.
trở về một màn biểu diễn rất xuất sắc của bạn Kỷ. Một tràng pháo tay dành tặng cho Luân Sĩ Tèo. Và ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng đến với một màn biểu diễn của bạn Kỷ ngày hôm nay. Vâng, và của chúng tôi sẽ đem đến kỹ năng của mình chúng ta đu lộn và đập 60 độ trên không trung. Động tác đòi hỏi sự dẻo dai và sức khỏe, chính vì vậy mà vận động viên chúng ta đang thể hiện kỹ năng rất đẹp mắt của mình. Sức mạnh tập trung vào hai cánh tay của bạn của chúng ta và thực hiện những cú đu lộn của mình. Một tràng pháo tay dành tặng cho tiết mục của bạn Kỷ đáng yêu này quý vị. Và ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng chào đón một vận động viên nữa, một vận động viên đã từng đoạt rất nhiều tấm huy chương vàng trong bộ môn thể dục dụng cụ. Và ngay bây giờ đây đã sẵn sàng sẽ đến một tiết mục rất mạo hiểm, chúng ta tiết mục đu bay. Chúng ta hãy cùng xem. Vận động viên chúng tôi đang chuẩn bị tâm lý của mình. Và ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng xem. Cuối tung người vào không trung, hai đôi chân nhanh chóng bắt lấy những chiếc vòng của bạn chúng ta thể hiện rất khéo léo quý vị. Phải nói là một bạn Kỷ vô cùng gan dạ và rất dũng cảm, bởi vì đến với động tác ngày hôm nay thì chỉ cần một sai sót nhỏ thôi thì có thương sai điều không thể tránh khỏi. Vận động viên chúng ta đang bồi diễn kỹ năng rất tuyệt vời của mình. Một tràng pháo tay dành tặng cho bạn Kỷ tài năng này quý vị. Ngay bây giờ đây hãy cùng quay lại với bạn Kỷ đầu tiên của chúng tôi. Tiếp tục ngay sau đây thì bạn của chúng tôi sẽ đem đến cho ví dụ của chúng ta và kinh nghiệm của chúng ta sông cây chuối và những thăng bằng trên một con lăn đang lắc lư. Và một động tác rất khó quý vị, chính vì vậy mà bạn của chúng ta phải rất tập trung. Nói thì đơn giản như vậy thôi, nhưng để thực hiện những kỹ năng này thì bạn của chúng ta đã phải luyện tập rất kiên trì. Và ngay bây giờ đây trên sân khấu thì bạn của chúng ta đang rất cẩn thận trên một con lăn quý vị. Và một màn giữ thăng bằng rất tốt của bạn Kỷ. Và chưa dừng lại ở đây, ngay bây giờ đây nghệ sĩ Quốc Trường chúng tôi sẽ đặt ra một thử thách nữa cho bạn Kỷ chúng ta. Chúng ta vừa phải giữ thăng bằng và đôi tay phải nhanh chóng bắt lấy những quả bóng mà nghệ sĩ chúng tôi đem tới. Với những quả bóng rất đẹp và chúng ta bắt lấy rất nhanh nhẹn. Và chỉ bây giờ với những chiếc vòng này thì bạn chúng ta sẽ xử lý như thế nào đây ạ? Vâng, được đeo vào cổ rất thông minh. Và ngay bây giờ đây với thử thách cuối cùng của chúng ta, chiếc mũ này thì bạn chúng ta sẽ làm gì đây? Vâng, bắt lấy và đời đi đầu, chúng ta tay dành tặng cho bạn Kỷ thông minh. Giờ đây chúng ta hãy cùng đến với những màn hóa thân thành những chàng trai cao bồi cưỡi lên lưng của các chú ngựa gỗ. Và sau những màn trình diễn, các bạn của chúng tôi còn biết chơi đùa với các chú ngựa gỗ rất đáng yêu như hôm nay. Vâng, hai bạn của chúng ta đang thể hiện phương dáng của mình để chuẩn bị cho những màn biểu diễn tiếp theo. Giờ đây thì một chiếc cầu cùng đại diện đã được đặt ra trên sân khấu quý vị. Và bạn từ chúng tôi sẽ đem đến kỹ năng của chúng ta khi mà còn quán chiếc cầu này. Và đến với màn biểu diễn này, đây thì bạn của chúng tôi sẽ hóa thân thành đôi công nữ dịu dàng duyên dáng trên đường đường vào cây cầu kiềng. Đôi công nữ chúng ta đang có những bước đi rất uyển chuyển và rất duyên dáng của mình. Và bây giờ hãy quay trở về đi bạn Kỷ ơi. Và ngay bây giờ đây với đôi quang gánh nặng chịu trên vai như thế này thì bạn của chúng ta sẽ di chuyển thuận lợi qua chiếc cầu này thôi. Chúng ta hãy rất cố gắng như vậy. Nhưng mà với màn biểu diễn như thế này chắc chắn là mình đã được sự cộng dập hơn nào. Và ngay bây giờ đây chúng ta cùng đến với kỹ năng tiếp theo của chúng ta. Hãy giữ thăng bằng và nhảy qua các chân đất trên đường đi.
Quý vị chưa về tới nơi mà đã đón tặng miếng góp ra rồi. Còn ngay bây giờ đây chúng ta hãy cùng hướng mắt về sân khấu. Chào đón một tiết mục được đông đảo khán giả mong đợi nhất. Đó chính là thể hiện Mỹ đi xe đạp. Và chị trên sân khấu lúc này đây được gọi là một hot boy cùng sâu biết Mỹ và là một vận động viên rất đáng giá trong buổi giải đua xe đạp Mỹ năm nay. Với chiếc mũ bảo hiểm trên đầu thế này thì vận động viên chúng tôi đang rất chấp hành nghiêm túc luật lệ an toàn giao thông quý vị. Anh trai chúng ta sẽ thực hiện kỹ năng của mình đó chính là vươn kìa hơn và cùng cùng stop. Một kỹ thuật đi xe đạp rất chuyên nghiệp quý vị. Đôi chân thoáng sóc bám lấy chiếc con đạp rất nhẹ nhẹ. Chúng ta hãy cùng chơi xem. Đoàn của chúng ta đang thực hiện kỹ năng đó chính là lượn vòng số 8. Với chân đầu như thế này thì đoàn của chúng ta thể hiện rất tốt quý vị. Còn ngay bây giờ đây thì vận động viên chúng tôi sẽ cùng ngồi vào ghế chờ đợi cho các tay đua còn lại. Xin mời vận động viên chúng ta hãy cùng về ghế ngồi nghỉ ngơi để chờ đợi cho các tay đua còn lại nào.